Đồng bào thủ đô chú ý, hiện nay đã có báo động. Đồng bào cần bình tĩnh và nhanh chóng vào hầm trú ẩn. Các lực lượng vũ trang bảo vệ trị an. Cuối năm 1972, cuộc chiến ở Việt Nam đã khiến người Mỹ mệt mỏi. Hội nghị Paris đi tìm giải pháp hòa bình cho Việt Nam cũng đang gặp bế tắc. Thời điểm này, chỉ có chiến thắng trên chiến trận mới khiến đối thủ thay đổi lập trường trên bàn đàm phán. Chiến dịch Linebacker 2 ném bom giải thảm bằng B-52 tại Hà Nội và các thành phố lớn ở miền Bắc Việt Nam là cách Tổng thống Nixon chọn để khuất phục ý chí của đối phương. B-52 là niềm tự hào của không quân Hoa Kỳ. Với trần bay 15 km và mang được tối đa hơn 30 tấn bom, mỗi phi vụ của đội hình 3 chiếc B-52 có thể san bằng diện tích tương đương 15 sân vận động. Đội hình bay B-52 được hộ tống, hỗ trợ gây nhiễu bởi rất nhiều máy bay chiến thuật khác. Với pháo đài bay B-52, nước Mỹ tự tin có thể dạo chơi trên bầu trời và biến miền Bắc Việt Nam trở thành thời kỳ đồ đá. Tuy nhiên, nước chủ nhà cũng có đặc sản để tiếp đón những vị khách hiếu chiến từ bên kia đại dương. Đó là một trong những lưới lửa phòng không đa tầng đáng sợ nhất thế giới thời đó. Cùng với đó, hàng chục chiếc MiG của không quân cũng tham gia trận đánh. Phụ trách tầng cao nhất chờ đợi B-52 là hệ thống tên lửa phòng không S-75 do Liên Xô viện trợ, hay còn gọi là SAM-2. Với tốc độ bay hơn 4.200 km/h, tầm đánh chặn hiệu quả lên đến 25 km. Tên lửa S-75 có đủ khả năng với tới B-52. Đêm ngày 18 tháng 12 năm 1972, những vị khách xuất hiện. Trận chiến bắt đầu. Đồng bào thủ đô chú ý, hiện nay đã có báo động. Đồng bào cần bình tĩnh và nhanh chóng vào hầm trú ẩn. Các lực lượng vũ trang bảo vệ trị an và phục vụ chiến đấu hãy dũng cảm và kiên quyết làm tròn nhiệm vụ. Tất cả mọi người hãy chấp hành nghiêm chỉnh điều lệ phòng không nhân dân thành phố, góp phần đánh thắng giặc Mỹ xâm lược. Trong suốt 12 ngày đêm, không quân Hoa Kỳ thực hiện hơn 4.000 lượt không kích. Trút xuống hàng chục ngàn tấn bom. Trong chiến dịch này, bom đạn đã phá hủy rất nhiều nhà cửa, công trình, đã lấy đi rất nhiều sinh mạng của người dân Việt Nam. Nhưng bom đạn không thể lấy đi ý chí quyết thắng, tạo nên trận Điện Biên Phủ trên không huyền thoại của những người sẵn sàng hy sinh tất cả để đi đến thắng lợi cuối cùng. Vượt qua mọi thủ đoạn gây nhiễu radar phòng không và đánh phá ác liệt của kẻ thù, quân và dân miền Bắc đã khiến Mỹ đối diện với những tổn thất rất lớn. 81 máy bay bị bắn hạ, trong đó có 34 chiếc B-52, tương đương 17,6% số lượng B-52 tham gia chiến dịch. Không quân Việt Nam cũng đã 2 lần bắn rơi B-52. Kết quả đó vượt quá sức chịu đựng của Nhà Trắng. Ngày 30 tháng 12 năm 1972, Tổng thống Nixon tuyên bố chấm dứt chiến dịch Linebacker 2. Ý định đưa Việt Nam về thời kỳ đồ đá mãi mãi nằm trong sự hoang tưởng của quân đội Mỹ. Không những người Việt Nam không phải học cách dùng đá để tạo ra lửa, mà còn nhận được rất nhiều nhôm chất lượng cao từ trên trời rơi xuống. Thất bại trong chiến dịch Linebacker 2, Mỹ buộc phải ký hiệp định Paris với những điều khoản mà trước đó họ đã từ chối. Chiến dịch này cũng là sự can thiệp quân sự quy mô lớn cuối cùng của Mỹ ở chiến tranh Việt Nam. Đây là trận đấu mà người Mỹ là đội mạnh hơn, được chủ động lựa chọn thời điểm, vũ khí và chiến trường. Nhưng họ đã thua trước sức mạnh trí tuệ và tinh thần của người Việt Nam.